Chào mừng các bạn đến với video hướng dẫn học Facebook Marketing tiếp theo của trường đào tạo Marketing Online Vinamax. Trong video ngày hôm nay, tôi sẽ hướng dẫn các bạn về cái cách thức sử dụng cái hình thức tăng like cho fanpage bằng phương pháp via cắt truyện. Thì cái phương pháp này như thế nào? Tức là khi mà chúng ta muốn cho người dùng họ đọc một cái câu chuyện hay là một cái tin tức hot nào đó, thì chúng ta sẽ cho họ đọc một phần thôi. Và sau đó thì họ muốn đọc thêm hay là đọc hết câu chuyện hay hết cái tin tức đó thì họ sẽ phải kích vào chữ xem tiếp, và khi kích vào chữ xem tiếp thì họ sẽ về cái fanpage chúng ta, và cái câu chuyện hoặc cái tin tức đó thì chúng ta đã để trên cái fanpage chúng ta rồi, và chúng ta có thể ghi lên đầu để cho người dùng họ là member Facebook thì họ dễ tìm thấy. Thì để mà sử dụng cái phương pháp này thì chúng ta cũng vào cái fanpage chúng ta, thì chúng ta có thể dẫn người dùng từ các cái hệ thống fanpage của chúng ta. Nếu mà chúng ta có các cái hệ thống fanpage mà chúng ta cầm quản lý, và chúng ta có thể post bài để cùng VI cho một cái page để tăng like cho nó, hoặc là chúng ta có thể tận dụng từ những cái group mà chúng ta đang là thành viên. Thì các bạn nên chịu khó đi tham gia các cái group liên quan đến cái chủ đề hay là liên quan đến các cái sản phẩm lĩnh vực mà mình đang kinh doanh. Ví dụ tôi làm về đào tạo thì tôi sẽ tham gia các cái group về marketing online, hay là các group về SEO, Google Ads, hay là các group về Facebook. Thì sau đó tôi sẽ kéo mem từ những cái group đó về thì nó sẽ hiệu quả hơn. Đầu tiên tôi sẽ ví dụ tôi sẽ vào cái group, vào cái fanpage mà tôi đang muốn kéo về. Ví dụ đây là một cái câu chuyện đây, câu chuyện mà tôi muốn cho người dùng họ đọc đây, và tôi sẽ chọn một cái đoạn làm sao thật cuốn hút, thật hay. Đây, ví dụ tôi sẽ cho họ đọc một cái phần câu chuyện này thôi. Đây. Và tiếp theo, khi mà đã có được cái câu chuyện rồi thì tôi sẽ mở cái cỗ chữ xanh. Cỗ chữ xanh thì chúng ta có thể lấy ở phần dưới, dưới cái mô tả của cái video này. Đó, đây cái cỗ chữ xanh tôi đây. Thì đây chính là cái câu chuyện trước mà tôi đã cắt đây. Tôi sẽ thay cái đoạn này. Và tiếp theo, đây là cái ID. ID này chính là ID của fanpage chúng ta. Đây, tôi sẽ copy cho các bạn xem. Facebook.com, tôi dán vào. Đây chính là cái ID page mà chúng ta muốn kéo về. Đây chính là cái ID của cái page màn đêm này đây. Và tôi cầm quản trị, tôi đã post bài lên và tôi muốn kéo người dùng họ về cái fanpage này họ xem. Thì chúng ta sẽ thay cái ID page của chúng ta vào đây. Đây, chúng ta sẽ thay cái ID page của chúng ta ở đây. Đó, sau dấu ngoặc vuông và trước dấu 2 chấm. Chúng ta sẽ thay phần đó. Tiếp theo, chúng ta thay hai vị trí ở vị trí dưới cùng này nữa. Đó, chúng ta thay sau dấu ngoặc vuông và trước dấu 2 chấm này. Đó. Thì các bạn sẽ thay cái ID của cái fanpage của các bạn vào đây. Với điều kiện cái fanpage của các bạn đã có cái câu chuyện, cái tin tức mà cho người dùng họ vào họ đọc. Rồi sau khi mà cái ID của cái fanpage thì chúng ta, cách đơn giản thì chúng ta có thể vào cái phần quản trị của page chúng ta lấy. Ví dụ đây, cách lấy ID của fanpage này, tôi sẽ vào phần thiết lập này, các bạn nhớ ta sẽ kích vào phần thiết lập trên phần quản trị của chúng ta đấy, và chúng ta sẽ kích vào phần thông tin trang này. Đó, thông tin trang này thì nó sẽ có ID fanpage chúng ta ở đây.
thì chúng ta sẽ copy lại cái ID này và thay vào vị trí đó. Ví dụ tôi sẽ thay đây, tôi sẽ kiểm tra một cách tôi facebook.com một cái sửa và tôi dán ID đó vào. Nếu mà đó, đây chính là cái ID fanpage của tôi. Thì tôi sẽ thay vào đây để tôi muốn kéo về cái fanpage tôi sẽ thay hai vị trí. Bạn nhớ thay đúng vị trí và chúng ta không được làm mất đi dấu hai chấm hay dấu ngoặc vuông. Đó, sau khi mà đã thay xong thì tôi đã có cái code rồi. Tiếp theo tôi tìm một cái hình ảnh mà liên quan đến câu chuyện của tôi. Ví dụ tôi sẽ lấy cái hình này chẳng hạn. Đây, tôi sẽ lưu lại. Thì thông thường khi mà chúng ta đăng một cái câu chuyện, một cái tin tức thì chúng ta nên có một cái hình ảnh, vì cái hình ảnh nó sẽ dễ gây cảm xúc hơn so với một cái bài text thông thường. Thì nhưng mà nội dung câu chuyện thì chúng ta sẽ cố gắng tìm một cái hình ảnh liên quan đến cái câu chuyện của cái chủ đề của chúng ta. Thì sau đó cái câu chuyện của chúng ta và cái tin tức của chúng ta nó sẽ thu hút mọi người hơn. Thông thường thì chúng ta sẽ dễ dàng share một cái ảnh hơn là chúng ta share một cái bài text rất là dài. Đó, sau khi mà đã có được cái cốt truyện rồi thì tôi sẽ vào cái cá nhân tôi sẽ vào phần trang chủ này để tôi đăng. Ví dụ nếu mà các bạn có thể có các cái fanpage mình quản lý thì các bạn có thể đăng lên các cái fanpage của mình. Thông thường thì chúng ta chỉ có các cái nhóm thôi, thì tôi sẽ tận dụng các cái nhóm mà tôi đang là thành viên. Đây, tôi sẽ kích vào phần đây, cái nhóm mà tôi sẽ kích vào phần xem thêm thì sẽ ra tất cả các cái nhóm mà chúng ta đang là thành viên này. Đây, ví dụ tôi chọn một số nhóm này. Các bạn giữ phím Ctrl để chúng ta mở tab mới này. Tiếp theo đó, ví dụ tôi demo 3 cái nhóm này thôi. Thì để mà chạy được cái code này thì chúng ta phải chuyển sang giao diện mobile. Các bạn lưu ý giúp tôi nhé. Ta sẽ phải chuyển sang giao diện mobile. Đây, thì tôi chuyển giao diện mobile thì tôi sẽ cho chữ M lên trước chữ Facebook này, M chấm Facebook này. Rồi tôi enter. Tương tự tôi cho chữ M lên trước chữ Facebook này. Rồi tôi enter. Đó, khi mà tôi về giao diện mobile nó sẽ như này này. Đó, ví dụ giao diện mobile tôi nó sẽ như này này. Đó, thì mỗi khi vào giao diện mobile nó sẽ như sau đó thì sau khi mà đã vào giao diện mobile rồi thì tôi sẽ copy cái code này. Đây, tôi sẽ copy bên chữ A còng này. Tiếp theo tôi sẽ vào các cái nhóm mà tôi đã chuyển sang giao diện mobile. Tôi kích vào phần đăng này, tôi dán nó vào. Tiếp theo tôi sẽ lựa chọn cái hình ảnh này. Hình ảnh vừa rồi tôi đã lưu rồi đấy. Đó, tương tự với các cái nhóm này tôi cũng kích vào phần đăng, tôi dán vào, tôi chọn một cái ảnh nữa. Rồi sau khi mà nó xong tôi sẽ kích vào phần đăng này. Thì sẽ có nhóm nó xét duyệt bài viết chúng ta nó cũng cho đăng lên. Có nhóm thì không cần phải xét duyệt bài viết chúng ta sẽ đăng luôn. Rồi, sau khi mà đăng xong rồi, đây chính là cái bài viết mà tôi vừa đăng lên. Thì họ sẽ đọc được một phần câu chuyện này và khi mà họ kích vào chữ xem tiếp. Đó. Đây chính là cái câu chuyện tôi tương tự.
group này thì nó phải phê duyệt cái bài viết tôi nên là nó chưa xuất hiện. Đây, khi mà tôi kích vào chữ xem tiếp này. Đó thì nó sẽ về cái fanpage của tôi. Đó, đây chính là cái fanpage mà tôi đã kéo về đây. Đây, cái câu chuyện này là tôi sẽ chuyển về giao diện bình thường. Thì đây, tôi vừa tạo ra đây. Tôi kích vào chữ xem tiếp thì nó sẽ về fanpage của tôi. Tôi sẽ quay lại. Tương tự cái này tôi cũng vào bằng giao diện máy tính này. Đây cái câu chuyện của tôi đây. Tôi kích vào chữ xem tiếp đây. Đây thì họ bài câu chuyện này chúng ta có thể ghi lên đầu để họ dễ tìm. Đó thì khi mà chúng ta sử dụng cái phương pháp này thì nó cũng khá là hiệu quả. Chúng ta sẽ nhất là chúng ta sẽ PR được cái fanpage chúng ta, cái sản phẩm, cái thương hiệu dịch vụ của chúng ta, và cũng như là tăng truy cập vào cái fanpage. Nếu mà cái câu chuyện hay là cái tin tức của các bạn hot hay hấp dẫn thì người dùng mà họ đọc được một phần thì đương nhiên họ sẽ kích vào chữ xem tiếp và đọc tiếp thôi. Thì nó phụ thuộc rất nhiều vào thứ nhất là cái hình ảnh của chúng ta, rồi câu chuyện nó có thú hay không, và tiếp theo đó là cái một phần cái câu chuyện chúng ta đưa lên nó có hấp dẫn họ, kích thích họ hay không. Và nếu mà chúng ta sử dụng nhiều các cái group mà chúng ta đang là thành viên thì chúng ta có thể tăng like cũng như là tăng truy cập vào cái fanpage chúng ta khá là hiệu quả. Vấn đề chúng ta cần phải chịu khó thôi, chịu khó đăng bài lên các cái group, và chúng ta phải tham gia thật nhiều group mà. Một số cái học viên của tôi khi mà họ chỉ sử dụng group và họ dùng cái phương pháp VR này thì có cái fanpage họ tạo trong cái khóa học, thì trong vài ngày họ tạo cũng được cái fanpage 1-2 nghìn like là chuyện bình thường. Họ nhất là họ tham gia nhiều group, và thứ hai là họ rất là chịu khó đăng bài, và đặc biệt là cái fanpage của họ tạo ra có những cái nội dung ý nghĩa, hữu ích đối với người dùng. Thì vừa rồi là tôi hướng dẫn các bạn về cái phương pháp tăng like bằng VR cắt truyện. Chúc các bạn sẽ thành công với cái phương pháp này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các cái video tiếp theo.